quay trở lại với kênh của chị Bibi. Tiếp tục với những video gập origami thì hôm nay chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình gấp bộ váy trắng của cô dâu nhé. Các em hãy theo dõi thật kỹ các thao tác của chị Bibi nhé. Đoạn nào không hiểu thì chúng mình có thể tua chậm hoặc là ấn quay lại để xem. Vậy là chị Bibi đã hoàn thành bộ váy này rồi. Bây giờ chị sẽ gắn nó vào quyển Bibi Fashion và để cạnh bộ quần áo chú rể mà hôm trước chị đã gấp. Nếu các em thích video này thì nhớ bấm vào đăng ký để theo dõi các video khác của chị Bibi nhé. Chào tạm biệt các em, hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo.